Chào anh. Cô đi đấy, đi đây ạ. Cô đi đường đây à? Dạ. Đi à? Đi làm này đi tôi. Qua tôi sẽ đỏ. Tôi không cần lý do là cô đi đâu, mà tôi cần. Cô nghĩ đây là chỗ muốn đến một đi sao? Nhưng mà tôi nghĩ có việc riêng ạ, chứ không phải tôi đi chơi ạ. Việc riêng là việc riêng hay là trốn? Anh nói hơi quá rồi ạ. Không ở đấy không có quá gì, ở đây tôi là lấy ăn hết. Tôi muốn làm nào là. Rồi, cô sẽ biết tay tôi sẽ phải trả giá thôi. Cô làm đối đầu với tôi à? Cô sẽ biết nào với tôi. Thôi cũng muộn rồi, hai em ở lại ăn cơm cùng chị đi. Sáng nay chị cũng có đi chợ mua được ít cá sông mấy ít rau cùng về. Thế là chị em mình cùng nấu ăn lâu lắm rồi chị em không ngồi với nhau rồi. Chị ơi, chắc là để những khi khác rồi hôm nay. Chị tin nha, rồi sẽ có một ngày ăn không nhau sẽ có một máy nhà. Vâng ạ, em tin vì nó thì ạ. Em chào chị em đi ạ. Chị nhé. Tôi nói thật nhá, nếu ngày trước ấy, chúng tôi mà không tin tưởng anh ấy, thì bây giờ chúng tôi không rơi vào cảnh đấy. Tôi thấy khổ đến vậy, cậu trách tôi à? Tôi trách cả hai, tôi quá tin người. Còn anh ấy, lúc anh có tiền thì anh coi trời bằng vung, rồi sẽ đến lúc ấy, anh sẽ hiểu cảm giác mà anh chẳng có gì trên tay cả. Anh mất hết tất cả. Thật ra hôm đấy chị mới về, mà tôi biết lại rồi. Mà nhìn cảnh này trên tay là tôi bực quá. Chăm theo một tháng nữa đâu. Có những chuyện con còn nhỏ, con chưa biết được đâu. Sau này con lớn mẹ sẽ kể cho con nghe nhé. Vâng. Con đừng có nghĩ nhiều nhé. Cho dù ở đâu thì mẹ vẫn mãi mãi là mẹ của con. Mẹ cũng rất là muốn sáng nào cũng được gọi con dậy, sáng nào mẹ cũng được đưa con đi học. Nhưng bây giờ mẹ chưa thể đón con đi được. Mẹ đừng bỏ con nhé. Mẹ sẽ không bao giờ bỏ con đâu. Cho dù có chuyện gì xảy ra thì mẹ cũng sẽ không bao giờ bỏ con. Con hãy yên tâm ở đây đi, không là làm được nhà mẹ sẽ đón con đi sớm nhất có thể. Con ở nhà phải ngoan nhé. Ăn uống đầy đủ vào ngủ nữa. Khi nào nếu mẹ con đã nhìn lên bầu trời kia, mẹ cũng sẽ nhìn lên bầu trời. Hai mẹ con mình nhìn thấy nhau nhé. Từ qua là không biết cô ta trốn đi đâu rồi. Chỗ ở thì không thấy, không biết trốn đi đâu rồi. À, đây rồi. Lần này cô đến đây thì chết với tôi. Chào anh ạ. Cô đến cái gì đấy? Bây giờ này cái. Cô đi đường như đây à? Đi làm. Đi à? Đi làm hay là đi chơi? Qua tôi nghĩ là có lý do. Tôi không cần biết lý do là cô đi đến đâu, mà tôi cần đi trên mặt. Cô nghĩ đây là chỗ muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Nhưng mà tôi nghĩ có việc riêng ạ, chứ không phải tôi đi chơi ạ. Việc riêng à? Việc riêng hay là trốn? Anh nói hơi quá rồi đấy ạ. Không, ở đấy không có quá gì hết, ở đây tôi là giới hạn hết. Tôi muốn làm nào là. Cô chuyển chỗ rồi đúng không? Anh nói gì cơ? Tôi nói là cái nhà trên núi rồi đấy. Cô chưa không ở đấy nữa đúng không? Anh theo dõi tôi à? Tôi không theo dõi cô, mà tôi muốn biết những gì tôi cần biết. Tôi không phải là thứ để anh kiểm soát. Ở đây cô làm cho tôi mà cô nghĩ cô được nói cái câu đấy à? Tôi có quyền nghỉ. Thử xem. Tốt nhất là tôi không nói nhiều. Cô đi làm luôn đi.
Nghe nói bạn nó mới ở xa về nên là nó không gặp mà gọi nó là ra uống nước chuyện trò. Alo, thế ông nghe thông tin bảo ông về quê chơi à? Thế có rảnh tối ông thì ra ngoài quán này anh em ngồi uống nước. Tôi ngồi đây tôi đợi. Rồi, ok. Làm gì mẹ? Vừa mới chăn gà lên vịt xong mới sáng ra mà nóng quá. Mùa hè nóng. Uống nước đây. Con có chuyện này mà nói với mẹ. Hôm qua con đi lên núi nhưng mà con vội quá về nên là con chưa kịp kể với mẹ. Hôm qua con gặp lại cô gái ấy. Cô gái mà cứu con hôm ngã xe đấy à? Vâng, qua con gặp cô ấy ở trên rừng ở cái nhà cũ ngày xưa nhà mình làm thì chăm sóc vườn cây ấy. Nhà sắp đổ rồi mà con gặp cô ấy ở đấy. Cô ấy gần như không còn chỗ nào để ở, thế nên con đưa cô ấy về căn nhà cũ của mẹ ấy, ở dưới bìa rừng cho cô ấy ở nhà đấy. Cô ấy là quân nhân. Con không biết chuyện gì đã xảy ra với cô ấy nhưng mà không nhà, không cửa, không người thân tìm đến, như là bị bỏ lại với mình. Quân nhân mà lại sống như vậy sao? Thế con cũng thấy lạ. Nhưng mà con nhìn ánh mắt của cô ấy, con nghĩ cô ấy không phải người xấu. Có những người không muốn biến mất nhưng bị cuộc đời xô đẩy ra ngoài thôi con ạ. Nhưng cô ấy là quân nhân thì lại càng đáng thương hơn. Con xem giúp được gì cho cô đấy thì con giúp, nhưng cũng phải có giới hạn thôi. Vâng, không biết rồi. Con chỉ biết là lúc đấy mà không giúp cô ấy thì chắc là cô ấy không còn chỗ nào để đi đâu mẹ. Con thấy cô ấy rất là đáng thương. Quân nhân thì chuyên đi giúp người khác mà lại không ai bảo vệ được chính mình. Thôi con ạ, con làm như thế là đúng đấy. Con hy vọng là... Thôi, mẹ làm gì làm đi, ở nhà nghỉ ngơi đi, con đi ra chỗ quán kìa, mấy thằng bạn nó vừa gọi ra đấy. Anh em lâu ngày không gặp, con đi xa lâu không về rồi nó muốn gọi ra đấy ngồi chơi tí, nó hỏi cái gì. Nó vừa gọi điện cho con. Thế con đi cẩn thận nhá. Vâng. Đi về sớm nhá. Thế thôi mẹ ở nhà nhé. Đi con về. Anh, có uống nước. Nghe nói bảo mới đi làm về ở đâu về mà về gọi điện về định ở nhà chơi đâu không? Thì chắc là đợt này về hẳn đây. Thì lâu lắm rồi, bao năm bây giờ quay về đây. Thế uống nước gì để gọi? Thôi cho tôi cốc nước, cho cốc trà đá này. Anh Thủ ơi cho cốc trà đá. Uống nước đi. Uống đi không ạ?
Thế về đợt này về nhà định làm việc gì hay là có định làm gì không? Bây giờ đang làm gì? Làm gì đâu, về nhà thất nghiệp suốt ngày. Qua và đi lên thăm lại đồi cây của nhà này, bỏ hoang lâu lắm rồi, rậm hết rồi. Không. Làm gì đâu, về trò này thất nghiệp. Tôi đang có mấy dự án, có mấy công trình ấy, ông xem xét có đi làm cùng tôi không? Ờ, để tôi nghiên cứu cái thật này vừa về chưa muốn đi làm không không. Thế dạo này ông vợ con nào rồi, mấy tên rồi? Ở nhà mình cũng mới lập gia đình, có mấy đứa, hai đứa. Thế nhanh nhỉ. Công việc. Tôi giờ còn đang chưa mảnh tình vắt vai. Ông tính công tử con nhà con một nên là được chiều chuộng nên là Ui giờ đi lao động ở nước ngoài rồi về nhà đang thất nghiệp. Không. về bố trí là tìm công việc gì ổn định thì làm, không thì Tôi xem sắp xếp nào đi làm với tôi. thế để xem về sắp xếp công việc, có gì anh em mình kết hợp, có gì đâu. Lâu lắm rồi tôi bảo là về gọi mấy anh em đến tụ tập mà còn chưa có thời gian, thôi để một hai hôm không ạ. Ông cũng đi được mấy năm ở đấy nhỉ? Tôi đi 6-7 năm. Xa quê hương đâu hết rồi. Nhưng mà hôm bảo từ hôm về không biết bây giờ mấy thằng bạn mình trước hay chơi tụi mình giờ đầu hết rồi nhỉ. Bây giờ thì ai cũng có gia đình rồi, mỗi người mỗi công việc rồi nên là mỗi người đi làm một nơi khác nhau. Có mỗi tôi là còn ở nhà làm việc loanh quanh ở nhà. Ở quanh nhà tốt rồi, còn hơn là đi xa mà. Nhớ nhà lắm mà xa quê. Cay, xứ người chán lắm. Tôi bây giờ thì tôi về tôi cũng ở nhà thôi, cũng không đi nữa. Nơi đi. Ông đi, tôi vừa ngồi. Bạn bè bằng tuổi nhau này có lập gia đình hết rồi nên ông cũng sắp xếp nào mà lấy vợ cho gia đình nó ổn định. Thôi tôi bà già dục suốt đấy, nhưng mà chưa tìm được đối tượng gì yêu mà. Bây giờ vợ con thì cứ phải gọi là chim ưng. Thế làm công trình kiếm ăn được không ông? Cũng ấy đấy, cũng túc tắc đủ sống cho gia đình thôi. Thế ông nào tôi cũng chuẩn bị có mấy công trình to đấy nên là ông có về sắp xếp công việc nào có như nào cùng tôi thì anh em kết hợp thì như nào. Thế hợp lý nhỉ, tại vì tôi mới về chưa biết làm cái gì để đang loanh quanh suốt. Thôi rồi, để thế thì hôm nào tôi đi cùng ông vài buổi xem thế nào nhỉ, hợp lý anh em mình nghiên cứu đúng không? Nhưng mà sợ ông ấy thôi, này sợ ông này đi nước ngoài về lại không làm được những công việc đấy. Làm được sao không làm được, ông cứ cho tôi làm chân quản lý là được rồi, có gì đâu. Ok. Nhưng ông có thiếu chân quản lý không? Có gì thì ông ý liên lạc. Ok. Dạo này vẫn thế nhỉ, trái khác gì mấy. Tôi thì cứ Bao loanh năm? quanh gia đình ở nhà, công việc hàng ngày ở nhà thì cũng thế. Mỗi năm lại thêm một tuổi nên là tôi thấy ông là về đi lại về là thấy ông điềm đạm hơn ngày trước đấy. Ôi dồi ôi, ngày trước lúc ở nhà nó còn trẻ, nó lông bông bồng bột, bây giờ ông bảo có tuổi rồi. Mình hết cái tính ấy rồi. Về xem nào như nào mà sắp xếp là đi làm cùng tôi. Tôi là bố trí. Mà thôi, giờ ông ngồi đây nhé. Tôi khả năng phải đi sang bên chợ kìa mua ít thuốc rồi uống. Theo mà hôm nay về lạ nước lạ cái, nghe Chắc mới về. cơ về, có vẻ không ổn. Thế nhá. Ok. Nhá. Hôm nào gọi thì alo nhưng mà biết nhắm. Còn giám đốc thì nhìn không giống giám đốc mấy đâu nhá. Thôi nhá, ông ngồi đây nhá, tôi đi luôn này. Ok. Thôi nhá, đấy nhá. Rồi ok. Chắc là mấy hôm phải sắp xếp công việc và alo cho thằng ấy đi làm cùng. Trước đi làm cùng nhau rất biết là thằng này nó làm rất được việc.
Cô làm những cái tay đây. Hôm nay cô không phải nghỉ trưa nghỉ tiếp gì hết, cứ làm hết ở chỗ này thôi, thì dọn dẹp sạch sẽ chỗ này hết thôi. Anh em nghỉ hết rồi đấy, cô làm nào làm. Trưa này ấy dọn hết sạch sẽ cái chỗ này cho tôi. Vẫn đang làm đấy. Không được rồi, làm này không ổn đâu. Tôi vẫn đang làm đây ạ. Cô làm này không được rồi, cô đi làm hay đi chơi đây? Có làm hẳn hoi được không? Không làm được thì nghỉ việc luôn đi. Tôi vẫn đang làm việc đấy thưa anh. Cô làm này không ổn rồi. Cô làm được không? Không làm được là cuối ngày không có tiền đâu. Nếu mà không làm được nữa thì nghỉ việc luôn. Tôi vẫn đang làm việc mà. Cô lại còn cãi à? Tôi bảo gì cô phải làm đấy. Ở đây ấy, tôi là chủ xưởng. Ở đây ấy, tôi bảo gì cô phải làm đấy. Không phải cãi gì hết. Dạ vâng ạ, tôi vẫn đang làm hết sức của mình đây ạ. Cô muốn làm nào thì làm. Đừng để tôi bực lên là được. Vâng. Mình có thù hằn gì với anh ta đâu nhỉ, mà sao anh ta cứ nhắm vào mình, cứ như kiểu là trả thù mình ấy nhỉ. Mình cũng vẫn làm việc như mọi ngày mà.
xe rộng ở đây, nhưng mà là trong chung nốt là đang lấy tay của tôi cho mình lấy tay. Rồi nha, gì thua. Cha làm ăn được cái gì? Mẹ em nọ ý hưởng lợi tưởng bà chị về đi lính về kiếm được mớ mà chả được cái mẹ nhỉ. Bực thật đấy. May đuổi mẹ đi. Ui em nay chơi mình à? Vâng, nay chơi với mình chán quá anh ạ. Rồi còn nợ của anh bác, còn nợ của anh sắp đến hạn rồi nha, được bố trí thu xếp thanh toán cho anh đấy. Anh cứ để cho em cất thời gian nữa, nhưng chỗ này làm ăn chán quá, chơi bời gì thua. Từ hôm nọ chị chú về làm được món cơ mà. Có được gì đâu anh. Mẹ nó đi mà mấy năm rồi, nó gửi tiền về thằng chồng nó ẵm hết đi, mang đi cho gái hết. Thế là chả được cái gì em đuổi luôn đi à? Thế thôi, mấy hôm nữa thu xếp cho anh nhá. Tiền của anh là tiền làm ăn đấy, không phải để cho chú tiêu thế đâu nhá. Vâng, nghe anh anh cho em khất vài hôm xong rồi em gửi sau nhá. Rồi ok. Có quá. Chắc phải kiếm ăn xem có làm vụ kiếm ăn em được cái gì không. Phải chết. Quán con này có vẻ vắng anh nhỉ? Nam à, lâu lắm không thấy chú. Quán đợt này hơi vắng chú ạ. Dân bọn nó xem bóng đá nhiều quá. Thế là bóng giờ anh ngủ hết rồi. Nay đến chơi mình nhà em. Vâng, em đến mỗi mình thôi. Dân ở đây. Có Bùi à? Anh nào à? Ôi rồi mẹ gặp Lâu cậu rồi đấy. này. Đây chơi thôi. Thế nào? Thế nào khỏe không? Chán lắm anh ạ. Lâu lắm anh em mình không gặp nhau rồi. Anh uống nước gì không để em gọi. Thôi uống nước gì cũng được. Anh ơi, cho em 2 lon nước ấy. Lấy nước gì em ra đây? Anh cho em lon nước nào cũng được. Ok. Giờ anh nhìn anh khác quá. Kinh doanh không ổn anh. Dạo này cậu nhá, làm ăn chán lắm, tiền vào thì ít, tiền ra thì nhiều. Nhưng mà cậu sao? Vậy giống tôi rồi. Tôi cũng thế, làm ăn chả đâu vào đâu cả. Kinh doanh cái gì cũng thua lỗ. Anh em uống nước nhá. Vâng, anh để em xin. Cảm ơn anh nhá. Uống nước đi. Uống nước đi anh. À, dạo này chị lại câu có về nhà không? Em về rồi nên em đuổi đi rồi. Thế à? Cậu lại đuổi cả chị gái mình đi á? Em đuổi cả hai mẹ con đi luôn. Anh hỏi làm gì? Chị tôi lúc về trong tay chả có gì. Tiền không, nhà không, cái gì cũng không. Tôi lời thật nhá. Nếu ngày trước ấy chị tôi mà không tin tưởng anh ấy thì bây giờ chị tôi không rơi vào cảnh đấy, không đến khổ đấy vậy. Cậu trách tôi à? Tôi trách cả hai. Tôi quá tin người. Còn anh ý, lúc anh có tiền thì anh coi trời bằng vung. Rồi sẽ đến lúc ấy, anh sẽ hiểu cái cảm giác mà anh chẳng có gì trên tay cả. Anh mất hết tất cả. Thật ra ấy, hôm đấy chị cũng về. Nhưng mà tôi cũng định giữ lại rồi. Mà nhìn cảnh bà ấy trắng tay nên là tôi bực quá. Nghĩ cảnh bây giờ hai mẹ con về dựa dẫm, tôi đuổi đi luôn.
Nhà con gái mình về sao ấy? Các chị Loan về sao đấy? Ôi ôi con gái mẹ, con gái mẹ về rồi à? Ôi rồi con về con bảo mẹ đi đón. Ôi thằng này thằng nào đây? Vậy bao giờ không gọi cậu đón? Con về tắm cơm con. Thế này mẹ xách cho, mẹ xách cho. Thế đây mẹ xách cho con đi vào nhà uống nước này. Đi vào đi con, đi vào nhà đi cháu. Trong nhà ngồi uống nước cho mát nào. Đấy, ôi đi về ta cũng nhiều năm rồi, tôi về cũng được con ạ. Về không có bây giờ mẹ già rồi. Con đi xa quá mẹ cũng không muốn nhớ con lắm nhưng mà không đi thăm con được. Nhớ con nhưng mà xa xôi bây giờ già yếu rồi, chả đi thăm con được đâu, thì về là tốt rồi, về nhà cho nó thôi không đi nữa. À thế chị về hẳn hay là về chơi thôi? Lần này chị về hẳn rồi cậu ạ. Tiền giải ngũ được nhiều lắm. Đấy, nhiều người đi mấy năm thôi mà cầm về bao nhiêu tiền. Thế chị đi hơn chục năm nay chắc nhiều tiền lắm nhỉ? Vay mấy trăm triệu đi, thì em đang cần tiền làm ăn ấy. Chị cố gắng giúp em nhé. Ê con ạ, em nó cũng đang muốn làm ăn, nó bảo với mẹ rồi nhưng mà bây giờ thôi thì con có tiền thì con cho em vay, cho nó vay mấy trăm để nó làm ăn cái. Cũng không có tiền đâu mẹ ạ. Con đi bao nhiêu năm con gửi tiền về cho chồng con bây giờ làm nhà mới xong là lấy vợ mới về, xong hôm nay con về lại còn đuổi mẹ con ra khỏi nhà kìa. Thế sao mày ngu thế con? Đi bao nhiêu năm rồi, làm được đồng nào, có cho mẹ thì mới cho em được đồng nào đâu. Xong là bây giờ để cho nó thằng đàn ông nó lừa hết tiền như thế. Chị vừa nói cái gì cơ? Bây giờ chị đi làm ăn, bây giờ chị không gửi tiền về cho mẹ con tôi, bây giờ chị còn về đây ăn bám à? Bây giờ chị đi đâu thì chị đi. Em và mẹ không cần đâu. Tao cũng chịu thôi, mày á. Đi bao nhiêu năm rồi, bây giờ con không có cái gì rồi, bây giờ ở nhà tao đã còn nghèo thế này rồi, không có cái mà cản đáng nổi. Hai mẹ con mày ở đâu, đi bao nhiêu năm, lúc có tiền thì không nhớ đến mẹ đến em. Bây giờ để đây để ăn bám tao à? Tao ở đâu chỗ mà chứa chấp cho mẹ con là mày. Con chất hai mẹ con mày biết. Mẹ, chị xin em cho con ở đây 1-2 hôm cũng được ạ. Con bây giờ cả con thì con không biết đi đâu nữa rồi ạ. Bà với cậu cho con ở đây đi. Không được đâu, hai mẹ con mình đi nhá. Con xin mẹ cho con Ôi, ở tốt đây. nhất là mẹ con mày được ạ. đi khỏi. Tốt nhất là mày đi khỏi nhà tao ấy. Đi khỏi nhà tao ấy. Cút đi, từ giờ đừng quay mặt về đây nữa. Đi đi. Em cho chị ở đây vài hôm thôi mẹ ơi. Sao mẹ lại đối xử với con như vậy? Không mẹ con gì đâu, hai mẹ con mình biến đi. Em ơi, cho chị xin ở đây vài hôm thôi. Đừng bao giờ quay về đây nữa. Thế bây giờ làm thế nào bây giờ? Giờ nghĩ lại, dù gì bà ấy cũng là chị của tôi cũng hơi quá đáng. Đời mà, có người mất tiền, người mất người thân, rồi có người mất hết tất cả, rồi lúc sẽ phải suy nghĩ lại thôi. Thôi, anh ngồi đây đi, tôi có việc phải đi rồi. Anh ngồi lại sau nhá. Mẹ nó đúng là đời, lúc lên voi lúc xuống chó, giờ để nó danh nó lên mặt. Chắc phải bán con xe kia thôi, nhà có nhiều xe chả đi đến, cho con vợ tiền giờ không đưa. Anh này, em có xe không? Anh có. Thế đi ra ngoài xem giải quyết cho em con xe phát. Ok, để anh xem rồi. Xe nào đi em? Đây anh xem nghiên cứu em xe này cái. Em được bao tiền em bán lúc anh xem rồi. Xe hỏng à? Hay có vấn đề gì phải bán đấy? Anh đùa, xe tôi đang đi ngoan, tôi phải bán, bây giờ đang dính với khoản nợ, bán thôi, nhà thiếu gì xe đâu. Anh xem lấy được bao tiền đây? Có xe để tạ lắm. Anh chỉ trả 5 triệu thôi. 5 triệu à? Anh em già tôi. Đấy, anh chỉ trả 5 triệu thôi. Chú có bán thì bán, không bán thì thôi. Được rồi, giải quyết luôn đi. Rồi ok, vào đây anh trả tiền nha. Ok, thế bán nhá. Mang giấy tờ đây anh giải quyết cho nhá. Mẹ nó về bảo con Hạnh đưa tiền thì nó không đưa. Anh phải bán cái xe này thôi. Mình nghĩ lúc có tiền, không nghĩ đến lúc hết tiền nó gục ngã nhanh như vậy.
kia còn một nhà nữa rồi phải sang để vận động nốt xem. Họ chắc đi vắng hết rồi, tôi tranh thủ chờ sắp tối mình đi về thôi. Tôi bảo hết giờ làm rồi. Sao hôm nay anh lại trả tôi tiền phòng in như vậy? Tôi chỉ trả cho cô như thế thôi. Cô làm không nghỉ tôi. Anh lấy lý do để trừ tiền của tôi đúng không? Trưa nay tôi làm cả buổi trưa nữa đấy, mà mỗi hôm tiền công của tôi phải gấp đôi chỗ này mà bây giờ anh trả tôi có bằng này là sao? Không ai lấy mất gì của cô à? Tự cô đánh mất nó thôi. Từ giờ tôi sẽ không đến đây làm nữa. Tôi xin phép anh. Cô nghĩ cô đi được chắc? Rồi cô sẽ biết tay tôi, cô sẽ phải trả giá thôi. Cô dám đối đầu với tôi à? Cô sẽ phải, cô biết thế nào với tôi. Ngoài đang đánh bóng mùa mưa đấy, qua về sau này đang đánh đợi mưa. Tưởng như là đến những con kèo vào ngoài mà điên ơi điên. Ai còn về nhà nữa hết. Bà Lăng đi biết nhà Đông Nhi nha bà. Đi ra để bà Lăng xem. Ta để cho nó quay thầy. Để từ từ về thầy. Em đi đâu về đấy? Em vừa đi làm ở xưởng gỗ, vừa tan làm em đi về chị ạ. Thế chị đi đâu về đấy? Chị đi vận động bà con quyên góp mà quần áo, gạo với ít tiền để ủng hỗ trợ các gia đình khó khăn ở trong xã. Bây giờ mới về đến đây. Chị vất vả quá rồi. Làm cán bộ thôn mà em. Nhìn bà con còn khổ quá, chị không an lòng. Chị tốt bụng quá. Bây giờ em có bận gì không? Về qua nhà chị uống chén nước đã. Lâu rồi chị em mình cũng không ngồi nói chuyện với nhau. Em thì bây giờ cũng tan làm rồi, em bây giờ đi về thôi, nhưng mà
Có sợ làm phiền chị quá không ạ? Phiền gì em? Em sợ chị bận ấy. Không, chị giờ chị rảnh rồi mà, đi về chị chơi tí đã. Vâng, lên xe chị Đèo. Vâng. Thì mẹ chị vẫn chưa về ạ? Mẹ chị chưa mà. Ở nhà cũng chán nên là bà đi chơi chắc phải mấy tháng. Ở nhà cũng chẳng làm gì ấy. Vâng. Em tận xuống đi. Vâng. Em xin. Jun, dạo này cuộc sống của em thế nào rồi? Em vẫn ổn chị ạ. Có việc làm ở trường gỗ là em mừng lắm rồi. Em chỉ mong kiếm được tiền để ổn định chỗ ở để còn đón con trai về chị ạ. Ôi thế bây giờ em ở đâu rồi? Hôm nọ chị đi tìm em lên căn nhà hoang trên núi đấy. Không thấy em ở đấy, chị có hỏi mọi người ở quanh dưới chân núi mà em đi đâu nhưng mọi người bảo không biết. Em có chỗ ở chị ạ. Thế em ở đâu? Hôm trước em có với một anh bị ngã xe ở trên đường, nhưng xong em ở căn nhà hoang trên núi đấy thì anh ấy lại lên thăm vườn cây đấy lại chỗ nhà em hoang em ở đấy lại là vườn cây của nhà anh ấy. Anh ấy bảo là căn nhà đấy nguy hiểm, không biết là sập bất cứ lúc nào, cho nên là cho em đến ở nhờ căn nhà cũ của anh ấy ở dưới chân núi chị ạ. Ôi thế anh ấy cho em ở đấy thật à? Dạ vâng ạ, anh ấy bảo là bây giờ mà chưa có chỗ nào để đi thì cứ ở tạm đấy ạ, nếu mà khi nào có chỗ ở thì đến sau ạ. Vậy thì chị yên tâm rồi. Giữa lúc khó khăn mà lại có người giúp đỡ như thế là cái duyên em ạ. Vâng ạ, em cũng không nghĩ là trong lúc em tuyệt vọng nhất thì mà lại gặp được một người giúp đỡ em mà không cần nó đáp gì ạ. Em ở hiền thì gặp lành, em từng cứu người ta rồi thì người ta cũng giúp đỡ lại em. Ở đời này còn nhiều việc tốt đẹp. Vâng chị ạ, nhưng mà em cũng không thể ở nhờ mãi như thế được chị ạ. Em vẫn mong có một mái nhà nhỏ cho riêng mình để em còn đón con trai trở về chị ạ. À đúng rồi, chị đang tham gia một chương trình hỗ trợ các hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở trong xã. Hỗ trợ như thế nào hả chị? Nếu đủ điều kiện thì có được giúp đỡ vốn làm ăn này, vốn sửa sang lại nhà cửa này, được hỗ trợ một phần kinh phí để mua đất làm nhà. Có chương trình như vậy thật sao chị? Em vừa hôm nay chị cũng đi xác minh các hộ gia đình đặc biệt khó khăn thôi. Nhưng phải xác minh thật kỹ. Nhưng chị nghĩ em xứng đáng được nhận phần hỗ trợ đấy. Không chị ơi, em vẫn còn đi làm được, em không muốn nhận phần của người khác đâu chị ạ. Đây không phải là cho các khác. cho không mà là tạo cơ hội cho các hộ gia đình khó khăn ổn định cuộc sống hơn thôi em ạ. Chị sẽ làm hồ sơ giúp em. Nếu hồ sơ mà được duyệt ấy, thì em có thể được một khoản hỗ trợ để mua đất, mua một mảnh đất này, có thể dựng một căn nhà nhỏ để ổn định cuộc sống. Rồi em sẽ đón con trai em về ở cùng dưới một mái nhà. Em chưa bao giờ làm những điều đấy chị ạ.
Chị tin em đừng bỏ cuộc nhá. Em cảm ơn chị ạ, em cảm ơn chị đã luôn tin tưởng em ạ. Thôi cũng muộn rồi, hay em ở lại ăn cơm cùng chị đi. Sáng nay chị cũng có đi chợ mua được ít cá sông, mấy ít rau rừng về. Rồi hai chị em mình cùng nấu ăn, lâu lắm rồi chị em mình không ngồi với nhau rồi. Chị ơi, chắc là để khi khác, hôm nay em xin phép ạ. Thế em có việc gì à? Vâng chị ạ, em muốn tranh thủ sang thăm con ạ. Lần trước em đến thăm con nhưng mà chồng cũ của em không cho em gặp thằng bé. Em hy vọng là lần này em sẽ gặp được con, mà nếu không được gặp thì em cũng nhìn được thằng bé, thấy thằng bé vẫn khỏe mạnh là em an lòng rồi chị ạ. Thế em đi đi, chị hy vọng là hôm nay em sẽ gặp được con trai. Vâng ạ, em cũng hy vọng là sẽ được gặp con chị ạ. Thôi để bây giờ em xin phép chị em đi đây. Chị tin em, rồi sẽ có một ngày hai mẹ con em sẽ được về sống cùng nhau với một mái nhà. Vâng ạ, em cũng tin điều đó chị ạ. Em cố gắng nhé. Vâng ạ, em chào chị, em đi đây ạ. Em đi chị nhé. Jun, em đã hy sinh quá nhiều rồi lại phải chịu quá nhiều bất công. Chị nhất định sẽ giúp em có một khoản vốn để mua một mảnh đất, rồi dựng một căn nhà nhỏ, rồi đường đường chính chính để đón con trai em trở về, sống chung với một mái nhà. Vì em xứng đáng được nhận điều đó. Ô mẹ, ô con đang làm gì đấy? Nhớ con. Mẹ nhớ con lắm. Mẹ nhớ con lắm. Thế mẹ đi đâu bây giờ mới về? Mẹ phải đi làm. Mẹ phải đi làm. Con ở đây xong mà để mẹ đi làm trong mấy hôm nữa. Mẹ ổn định được chỗ ở, mẹ đón con đi ở với mẹ nhé. À đây này. Tối qua hôm nọ bố con đưa lại không cho mẹ đưa cho con này, hôm nay mẹ lại mang đến cho con này, mẹ mua thêm cả thành con thích nữa. Cái nhà đi đâu hết rồi con? Bố vừa đi đâu từ lâu rồi, cô ấy cũng vừa đi xong. Thế á? Cái mũi của con à? Ở nhà này. Cô đừng lấy khát con thích nhá. Ở đây, mẹ con ngồi ra ăn ăn nhé. Bao giờ mẹ mới đón con đi? Mẹ sẽ đón con sớm thôi, bây giờ mẹ đang cố gắng ổn định được chỗ ở, mẹ đón con đi nhé. Con thích ở với mẹ cơ, con không thích ở đây đâu. Mẹ cũng nhớ con lắm, mẹ cũng muốn con ở với mẹ thôi. Sao mẹ không ở nhà nữa đâu? Có những chuyện con còn nhỏ cho nên con chưa biết được đâu. Sau này con lớn mẹ sẽ kể cho con nghe nhé. Vâng. Con đừng có nghĩ nhiều nhé. Cho dù ở đâu thì mẹ vẫn mãi mãi là mẹ của con. Mẹ cũng rất là muốn sáng nào cũng được gọi con dậy, sáng nào mẹ cũng được đưa con đi học. Nhưng bây giờ mẹ chưa thể đón con đi được. Mẹ chưa ổn định được chỗ ở. Mấy nữa mẹ cố gắng kiếm tiền, mẹ sẽ làm nhà, có nhà riêng, mẹ sẽ đón con đi nhé. Mẹ đừng bỏ con này. Mẹ sẽ không bao giờ bỏ con đâu. Cho dù có chuyện gì xảy ra thì mẹ cũng sẽ không bao giờ bỏ con. Con hãy yên tâm ở đây đi, xong là làm được nhà mẹ sẽ đón con đi sớm nhất có thể. Con ở nhà phải ngoan nhé.
ăn uống đầy đủ vào, nhớ chưa? Khi nào nhớ mẹ con hãy nhìn lên bầu trời kia, mẹ cũng sẽ nhìn lên bầu trời, hai mẹ con mình nhìn thấy nhau nhé. Thôi muộn rồi, bây giờ mẹ phải đi đây, con ở nhà nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Mẹ nhớ quay lại nhé. Mẹ quay lại nhé. Không biết bao giờ mình mới được đi với mẹ.